Xin quý vị đại biểu, các phụ huynh và các cháu thanh niên thưởng thức và một tràng pháo tay thật lớn để cùng chúc các cháu. Có ngoài đơn tắm này. Tầm này nhà chứ. Vâng. Thổi vỗ tay kìa. Không phải múa võ rồi anh ơi. Các cháu tập trung 2 ngày thôi, cả đứa rất đẹp. Vâng. Các cháu được hoa sinh đạn của quân binh của Sơn Tây gần 2 hôm thôi mà các cháu mới rất đẹp.